mang trong mình những câu chuyện uẩn khúc với vẻ đẹp u buồn và huyền bí, thả trôi êm đềm lặng lẽ giữa những vùng quê. Không chỉ là nơi gắn liền với lịch sử hào hùng của dân tộc, mà sâu thẳm bên dưới dòng sông như đang giấu kín những bí mật của quá khứ, những ký ức không thể phai mờ. Ngã Ba Xà, nơi sông Cả Lồ hòa quyện vào sông Cầu, và cũng tại khúc sông này, mỗi khi nhắc đến những câu chuyện, người ta không khỏi cảm thấy rùng mình. Những câu chuyện uẩn khúc. Đây là lối con sông trở nên bí ẩn, như một linh hồn vĩnh cửu, gợi nhắc về quá khứ đầy oai hùng, nhưng cũng thấm đẫm những nỗi niềm u uẩn. Dòng sông chảy êm đềm, nhưng âm thanh của nó như một bản giao hưởng đau thương, hòa quyện cùng sự lặng lẽ của thời gian, nơi có truyền thuyết về Thánh Tam Giang. Trương Hống và Trương Hát vốn là hai anh em sinh đôi, sinh ra ở một ngôi làng nhỏ ven sông Cầu. Ngay từ khi còn nhỏ, họ đã thể hiện sức mạnh phi thường và lòng dũng cảm hiếm có. Theo truyền thuyết, cả hai đều là những vị tướng tài ba dưới thời vua Lý Lam Đế, đã góp công lớn trong việc bảo vệ bờ cõi trước sự xâm lược của giặc ngoại bang. Trong những trận chiến khốc liệt bên sông Cầu, tiếng hô của hai anh em vang dội như sấm rền, khiến quân giặc khiếp sợ. Người ta kể rằng sau khi hai anh em hy sinh, linh hồn của họ không thể siêu thoát, mà vẫn luẩn quất bên dòng sông, như thể không muốn rời bỏ nơi mà họ đã đổ máu để bảo vệ. Từ đó, vào những đêm mưa, tiếng gió rít qua tán cây hoặc cùng tiếng nước chảy lại vang lên những âm thanh kỳ lạ, như tiếng trống trận, tiếng hô xung phong của Trương Hống và Trương Hát. Những ngư dân đi thuyền trên sông vào ban đêm thường kể lại rằng họ đã thấy bóng hai người đàn ông mặc áo giáp bạc, cưỡi ngựa trắng, lướt qua mặt nước mà không để lại dấu vết. Đôi mắt sáng rực như lửa cháy, nhìn chăm chăm vào họ. Hình ảnh hai anh em Trương Hống và Trương Hát dường như vẫn hiện rõ nét, lấp lánh dưới màn sương mờ ảo. Hai vị tướng dũng cảm đã thể hiện lòng trung thành vô bờ bến bằng hành động đau đớn nhưng đầy kiêu hãnh. Họ đã gieo mình tự tiết bên dòng sông, quyết không để mình rơi vào tay kẻ thù. Hình ảnh họ đứng bên nhau, mắt hướng về phía quê hương đã bị xâm lược, như những linh hồn huyền thoại, là minh chứng sống động cho sự trung thành và lòng yêu nước, vượt trên cả sự sống và cái chết. Lòng trung thành của họ mãi mãi gắn liền với dòng sông Cầu, đã trở thành một phần không thể tách rời của lịch sử và văn hóa dân tộc nước Việt ta. Có một di tích lịch sử văn hóa với vẻ đẹp huyền bí và linh thiêng bên bờ nam của khúc sông này, một ngôi đền cổ mang tên là đền Xà. Ngôi đền nằm ẩn mình dưới những tán cây cổ thụ, với mái ngói rêu phong và tấm bia đá đã nhuốm màu thời gian. Khi sớm mai và hoàng hôn xuất hiện, đền Xà dần chìm trong màn sương trắng mờ ảo, hiện ra như một ảo ảnh giữa cõi thực và cõi mơ. Những hàng cây cổ thụ cao vút che phủ bóng đen của chúng đổ dài trên mặt đất, khiến cho lối vào đền thờ trở nên u ám và lạ thường.
Những ai bước vào đều cảm nhận được không khí tĩnh lặng đến lạ kỳ, như thể toàn bộ thiên nhiên quanh đền đang nín thở để giữ gìn sự yên bình linh thiêng của nơi này. Đền Xà nằm ở khu vực ngã ba Xà, thuộc thôn Đoài, xã Tam Giang, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh. Đền Xà là công trình tín ngưỡng văn hóa bậc nhất trong hàng trăm di tích khác thờ Thánh Tam Giang. Di tích Đền Xà in đậm chiến công oanh liệt của quân và dân ta thời Lý chống giặc Tống xâm lược vào thế kỷ thứ 11 với bài thơ Bất Hủ, và được coi là bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên của nước Việt Nam ta. Nam quốc sơn hà, Nam đế cư, tiệt nhân định phận tại thiên thư. Như hà nghịch lỗ, lai xâm phạm, nhự đặng hành khan thủ bại hư. Với những giá trị lịch sử đó, nơi đây đã được Bộ Văn hóa quyết định cấp bằng công nhận xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa năm 1988. Người ta kể rằng vào những đêm trăng sáng, nếu ai vô tình bước qua đây sẽ nghe thấy tiếng trống trận vang vọng từ quá khứ, cùng những tiếng hô hào của binh lính và tiếng gươm giáo va chạm vào nhau. Đó là âm thanh của trận chiến Như Nguyệt, một trận đánh khắc ghi tên tuổi của một vị tướng Lý Thường Kiệt đã được sử sách lưu danh. Trận Như Nguyệt diễn ra bên bờ sông Cầu không chỉ là một cuộc chiến mà còn là một cuộc đối đầu giữa hai thế lực, giữa sự sống và cái chết. Dưới ánh trăng lạnh, Lý Thường Kiệt đã chỉ huy quân lính vượt sông đánh tan quân xâm lược. Nhưng cái giá phải trả không hề nhỏ. Máu đã nhuộm đỏ cả dòng sông. Tiếng khóc than của những linh hồn tử trận vang vọng khắp nơi như những nốt nhạc buồn mãi không bao giờ tắt. Đền thờ Lý Thường Kiệt được xây dựng sau trận đánh ấy, cạnh bến đỏ ngang trên dải đất của chiến tuyến Như Nguyệt. Ban ngày, ngôi đền bình yên giữa thiên nhiên tĩnh lặng, nhưng khi đêm về, không gian nơi đây bỗng trở lên huyền bí lạ thường. Người dân quanh vùng thường kể rằng vào những đêm mưa bão, khi sấm chớp ngang trời, người ta có thể thấy bóng dáng Lý Thường Kiệt cưỡi ngựa trắng, cầm kiếm, lướt qua sương mù, tuần tra quanh đền như một linh hồn theo dõi muôn dân. Những câu chuyện rùng rợn còn tiếp tục khi có người nói rằng vào ngày dỗ trận, từ đền Xà đến đền Lý Thường Kiệt có thể nghe thấy tiếng bước chân của hàng ngàn binh lính diễu hành trong im lặng. Những bóng đen mờ ảo hiện lên rồi tan biến trong màn sương. Một số người còn khẳng định đã thấy bóng dáng của vị tướng quân, ánh mắt uy nghi nhưng đầy u buồn, như thể ông vẫn đang bảo vệ vùng đất thiêng liêng này, không bao giờ rời bỏ. Những câu chuyện trên đã trở thành một phần của dòng sông Cầu, của ngôi đền Xà và đền thờ Lý Thường Kiệt. Những người dân sống ven sông dù đã quen thuộc với những âm thanh kỳ lạ ấy, vẫn không khỏi cảm thấy rùng mình mỗi khi nghe thấy chúng. Họ tin rằng những linh hồn chiến sĩ đã ngã xuống trong trận Như Nguyệt vẫn còn lẩn khuất đâu đây, không thể siêu thoát. Và chỉ khi đất nước thật sự bình yên, họ mới có thể an giấc ngàn thu. Ngày nay, đền Lý Thường Kiệt vẫn nằm dọc trên dải đất phòng tuyến Như Nguyệt, nơi từng chứng kiến những trận chiến oanh liệt bảo vệ đất nước, được mở rộng thêm, khang trang hơn và to đẹp hơn. Ngôi đền luôn giữ vẻ thiêng liêng và trang nghiêm, hòa quyện với không gian lịch sử hùng vĩ. Trong tiết trời âm u, những áng mây nặng nề bao phủ bầu trời, đền Lý Thường Kiệt hiện lên như một biểu tượng bất diệt của lòng yêu nước và sự kiên cường. Những bức tường và mái ngói
vẫn mang dấu ấn thời gian, khiến nhiều khách thập phương đến thăm có cảm giác như đang lạc vào một thế giới khác, nơi quá khứ và hiện tại giao thoa. Một không khí huyền bí như được tỏa ra từ ngôi đền, như thể từng viên gạch, từng cột gỗ đều chứa đựng những câu chuyện anh hùng của dân tộc. Tiếng chuông ngân vang trong không gian tĩnh lặng, như một lời nhắc nhở về sự hiện diện vĩnh cửu của Lý Thường Kiệt, người đã khắc dấu ấn của mình vào lịch sử và tâm hồn dân tộc. Dưới bầu trời âm u, đền Lý Thường Kiệt vẫn đứng vững, không chỉ là nơi thờ phụng mà còn là nguồn cảm hứng cho lòng tự hào và tinh thần yêu nước của người Việt. Câu chuyện về dòng sông Cầu, đền Xà và trận đánh Như Nguyệt vẫn còn đó, như một lời nhắc nhở về quá khứ đầy hào hùng của dân tộc. Mỗi lần mặt trời lặn, khi bóng tối bắt đầu bao phủ, dòng sông Cầu lại hiện lên với vẻ đẹp ma mị và huyền bí, như đang tức thì kể lại những câu chuyện của mình, giữ gìn những ký ức không bao giờ phai mờ trong lòng đất mẹ. Khu di tích đền thờ và tượng đài Thái úy Lý Thường Kiệt thuộc xã Tam Giang, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, có tổng diện tích trên 87.000 m², với hơn 20 hạng mục công trình kiến trúc lớn nhỏ. Khu di tích được xây dựng để tưởng niệm, tôn vinh danh tướng Lý Thường Kiệt, người có công trong cuộc chiến đấu vĩ đại chống quân xâm lược nhà Tống ở thế kỷ thứ 11, một dấu ấn oai hùng trong sự nghiệp dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam. Lý Thường Kiệt sinh năm 1019, mất năm 1105. Ông tên thật là Ngô Tuấn, người phường Thái Hòa, thành Thăng Long, nay thuộc thủ đô Hà Nội. Ông là nhà quân sự, nhà chính trị lỗi lạc, thời nhà Lý của nước Đại Việt, thể hiện đường lối thiên tài về quân sự là tiên phát chế nhân, nghĩa là ngồi đợi giặc không bằng chủ động đem quân đánh trước, để làm suy yếu lực lượng và tinh thần quân giặc. Năm 1077, Thái úy Lý Thường Kiệt cho lập phòng tuyến quân sự bên bờ nam sông Như Nguyệt và lãnh đạo quân dân nhà Lý chặn đánh quyết liệt, giành chiến thắng oai hùng, đẩy lùi 30 vạn quân Tống sang xâm lược nước ta. Cũng trong bối cảnh lịch sử này, Thái úy Lý Thường Kiệt đã cho quân đọc vang bài thơ thần Nam Quốc Sơn Hà ở đền Xà, thôn Xà Đông, xã Tam Giang, nhằm khẳng định chủ quyền của đất Việt, thị uy tinh thần, khiến giặc khiếp sợ trước trận chiến quyết định. Bài thơ cũng được coi là bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên của nước Việt Nam. Năm 2019, khu di tích được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh cấp quyết định xếp hạng là di tích cấp tỉnh và là điểm du lịch cấp tỉnh. Trong chuyến đi lần này, tôi đã đưa các bạn cùng đi khám phá những dấu ấn lịch sử tại ngã ba Xà, đền Xà, phòng tuyến Như Nguyệt và đền thờ Lý Thường Kiệt. Chúng ta không chỉ nhìn thấy những di tích cổ kính mà còn cảm nhận được hơi thở oai hùng của một thời kỳ vang bóng. Những nơi này không chỉ là chứng nhân của lịch sử mà còn là biểu tượng của lòng yêu nước, sự kiên trung và quyết tâm bảo vệ đất nước của cha ông ta. Kết thúc chuyến đi, nhìn lại những hình ảnh đã ghi lại trong tâm trí, chúng ta có thể thấy rõ hơn giá trị của những di sản văn hóa này. Đó không chỉ là những công trình kiến trúc mà còn là những câu chuyện, những bài học quý báu về lòng dũng cảm, tinh thần đoàn kết
và tình yêu quê hương. Hy vọng rằng qua chuyến hành trình này, mỗi người trong chúng ta đều có thêm một niềm tự hào sâu sắc về đất nước và thêm động lực để giữ gìn, bảo vệ những giá trị vĩnh cửu mà cha ông ta đã để lại. Hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình khám phá tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu và trân trọng hơn nữa những di sản quý giá của dân tộc. Xin chào và hẹn gặp lại.